550 năm qua, không đâu mà hội tụ những danh nhân chí sĩ nhiều như trên cái vùng đất Gò Nổi này. Một cái yếu tố nữa đó là cái con người trên chính cái vùng đất Gò Nổi này. Thì người ta thấy 550 năm qua, không đâu mà hội tụ những danh nhân chí sĩ nhiều như trên cái vùng đất Gò Nổi này đối với cái Quảng Nam và Đà Nẵng. Thì đó là những cái con người mà tiên phong trong những lĩnh vực của thời đại. Lấy ví dụ Trần Cao Vân là người viết Trung Thiên Dịch, nó như là trong một cái mạch nguồn của kinh dịch từ buổi ban sơ. Phạm Phú Thứ là một cái nhà canh tân, và ông là cái người mà đưa ý tưởng ra để xây dựng cái cảng biển đầu tiên để Việt Nam giao thương với quốc tế, đó là cảng Hải Phòng, khi ông là trong cái chức quan hình như là tổng đốc hay gì đó ở cái Hải Phòng ngày xưa. Rồi cái người mà mở trường ngoại ngữ đầu tiên cho Việt Nam thì cũng là cụ Phạm Phú Thứ. Rồi Hoàng Diệu là một tổng đốc thành Hà Nội, người tuần tiết giữ thành. Cái vùng đất mà có hai vị làm tổng đốc thành Hà Nội, đó là Lê Đình Đỉnh và Hoàng Diệu. Hai ông này sống trong một cái làng rất là nhỏ trong cái vùng đất này. Rồi chúng ta thấy rất là nhiều những cái danh nhân chí sĩ khác, như là Lê Đình Thám, Lê Đình Dương. Rồi một cái gương mặt rất tiêu biểu nữa đó là Phan Khôi, một người mở đầu cho cái thơ mới của Việt Nam, cũng là tiên phong. Sau này thì có hai cái giáo sư rất là nổi tiếng về ngành toán học, đó là giáo sư Hoàng Tụy và giáo sư Ngô Việt Trung, đều là viện trưởng viện toán học của Việt Nam. Rồi một cái gương mặt mà ai cũng biết, đó là bà Nguyễn Thị Bình, một cái nhà ngoại giao rất là xuất chúng. Một tấm gương anh hùng như là Trần Thị Lý, tất cả đều ở trên cái vùng đất này. Và đương đại thì chúng ta thấy về lĩnh vực công nghệ thông tin thì Trương Gia Bình chính là quê gốc ở Gò Nổi. Hình như là Lê Hồng Minh là chủ tịch hội đồng quản trị của một cái tập đoàn công nghệ thông tin Việt Nam, trong đó là sở hữu cái Zalo mà chúng ta đang sử dụng rộng rãi, lại là gốc ở Gò Nổi. Và còn rất nhiều những nhân vật khác nữa. Như vậy cái vùng đất này là nơi hội tụ của những cái linh khí. Và theo chú thì nó chính là một cái âm hỏa sơn để mà tiếp lửa cho một cái dương hỏa sơn, đó là Ngũ Hành Sơn. Rõ ràng hơn ở khúc này. Và chúng ta thấy núi Chúa, nơi đặt khu đền tháp này, với Hải Văn Quan và Cù Lao Chàm, nó tạo thành một cái tam giác đều. Và trong đó Ngũ Hành Sơn là trực tâm, và Hội An chính là cái điểm giao nhau giữa cạnh núi Chúa và Cù Lao Chàm. Và cái đường phân giác đi qua từ Hải Văn Quan qua Ngũ Hành Sơn, nó được thể hiện rõ trên cái tam giác đó. Và đó là lý do chú đã viết tiếp cái tiểu thuyết là Mật Mã Tam Giác Thần, để giải mã tất cả những cái bí ẩn ở bên trong cái cấu trúc địa linh này, trong cái dòng chảy lịch sử, trong cái cuộc giao thoa văn hóa giữa Việt và Chăm, cũng như cái cội nguồn của thần nông thủy tổ qua cái tiểu thuyết đó. Và ở cái tam giác thần này, một cái cấu trúc nó vô cùng là độc đáo. Ngũ Hành Sơn là cái trực tâm, thì nếu như chúng ta lấy Ngũ Hành Sơn làm cái tâm điểm, chúng ta xoay một vòng thì nó tạo ra một cái thái cực đồ rất là tròn trịa. Đó nè.
Và cái thái cực đồ này người ta những nhà nghiên cứu cũng đã nhắc tới từ lâu. Chú mới bổ túc thêm một cái trục Tây Đông. Vì cái trục Bắc Nam chúng ta đã có, ông bà mình đã đặt rồi đúng không? Dạ đúng Nhất rồi. Hồng Hà, Ba Tam Đảo, Năm Ngũ Hành, Bảy Thất Sơn, Chín Cửu Long. Dạ. Thì cái trục Tây Đông này nó cũng hàm chứa cái hệ số dương lẻ đó, 1, 3, 5, 7, 9. Đó là nhất là núi Chúa. Xong là tới một cái Tam Sơn Đảo Yến. Một cái Tam Sơn ở Gò Nổi là một cái Âm Hỏa Sơn. Xong đó là tới Ngũ Hành. Rồi ra nữa Cù Lao Chàm có 7 đảo. Ra nữa Vành Trăng Khuyết của Hoàng Sa nó có 9 đảo. 1, 3, 5, 7, 9. Và cái trục này nó là biểu hiện cho một cái con số dương cộng con số âm. Ta thấy rõ ở Ngũ Hành Sơn 5. là có Ngũ Hành Sơn là 5. Dạ. Nhưng nó là 6. Nó cộng một số âm, đó là Âm Hỏa Sơn, là thành 6 ngọn. Thì Cù Lao Chàm có 7 đảo. Dạ. Nhưng trong đó có Hòn Khô mẹ và Hòn Khô con. Đó là số 8. Tương tự như vậy, chắc rằng ở Âm Hỏa Sơn số 3 nó cũng có bồng âm là số 4. Và núi Chúa thì nó cũng sẽ là con số 2. Bởi vì lên ở ngay chỗ chân khu đền tháp Mỹ Sơn này, chúng ta nhìn xuống phía đông nam, chúng ta thấy có một ngọn núi quắp y như núi Chúa này. Một ngọn hướng về nam, một ngọn hướng về tây. Nó vẫn tiềm ẩn một con số 2 ở đó. 2, 4, 6, 8 trên cái trục này. Đó. Và điều đó đối với giải mã về những cái con số về trong cái văn hóa Việt thì nó rất là có ý nghĩa. Cho nên cái tâm của cái thái cực đồ này là sự giao nhau của hai trục Bắc Nam và Đông Tây. Chú quan sát kỹ ghê. Và như vậy thì cái câu chuyện là chúng ta cần giải mã cái thái cực đồ này. Dạ. Chú đang viết cỡ khoảng được 25 cái chương. Dạ. Để giải mã những cái bí ẩn về cái thái cực đồ này, nó liên quan tới cái nền văn hóa Việt của chúng ta từ ngàn xưa như thế nào. Và cái cội nguồn của nó chính là cái câu chuyện về thần nông thủy tổ. Yeah. Mặc dù cái tác phẩm đó thì đang viết, chưa hoàn thiện, chưa xuất bản, nhưng những tác phẩm gỗ đã được điêu khắc. Đó là cái câu chuyện về thần nông, 7 tác phẩm ở sân vườn. Yeah. Thì đã được hình thành. Thì trong cái câu chuyện về thần nông thì có bao nhiêu điều mới mẻ. Nó có thể là những cái góc nhìn mới một cách riêng tư, nhưng với chú thì nó rất mới. Bởi vì nó mới, bởi vì mình chưa đọc nó ở đâu cả. Dạ. Xíu nữa mình phải làm một cái video là đi đến từng cái tác phẩm gỗ này để quay từng cái cảnh đó. Tại vì con nghĩ mỗi cái tác phẩm gỗ ở ngoài cũng xứng đáng được riêng một cái episode với 7 cái tác phẩm gỗ này. Thì quay lại với cái bức phù điêu sông Thu núi Ngọc này, chúng ta thấy được rằng cái con số 5 nó đang đặt ở trọng tâm. Và cái con sông Thu Bồn này nó không chỉ là một cái nôi của nền văn hóa Sa Huỳnh, mà nó từng tồn tại một cái nền văn minh và là một cái con sông độc đáo bậc nhất của Việt Nam. Và nó độc đáo hơn nữa, nó là một cái cội nguồn để từ đó chúng ta kết nối lại với toàn bộ dòng chảy lịch sử. Trong đó có thần nông thủy tổ. Và phải chăng Sâm Ngọc Linh là một sản phẩm tiêu biểu nhất, độc đáo nhất trong cái sản vật của cái văn minh nông nghiệp? Con thấy cái mà làm cho con thêm tự hào về Việt Nam mình nhất đó là những cái sản vật mà như chú nói, không những được Việt Nam công nhận mà thế giới công nhận, là từ sâm cho tới tiêu cho tới cả quế, cả những cái loại rau trái. Ví dụ như mình nói về rau sống đi chẳng hạn, thì chú có nhắc cái đó lần trước nữa, là
rau của mình được tính vô là dinh dưỡng, cái hớp là cái gia vị rau sống của mình ăn, là hiện tại là cái nguồn nguyên liệu đó nó vẫn là sạch nhất và nó loại một nhất. Thì chú chia sẻ một chút về cái chất dinh dưỡng hay là cái gì làm cho rau ở địa phương của mình lại khác với những cái tỉnh khác vậy đâu? Chú nghĩ rằng có lẽ là do cái linh khí của cái dòng sông Thu Bồn này nó vốn nó tiềm tàng như vậy. Cái linh khí này nó được hình thành từ một cái cấu trúc địa linh mà trời đất đã ấn định như vậy. Dạ. Cho nên là chúng ta thấy cái gì được tạo nên trên cái dòng sông Thu Bồn này nó cũng có một cái sự độc đáo riêng của nó. Và trong đó các cái loại rau thì đặc biệt là rau trà quế. Dạ. Thì chú nghĩ rằng nếu mà chúng ta lấy cái rau trà quế này mà chúng ta đi kiểm định về cái chất lượng cũng như cái hàm lượng về dưỡng chất, dường như là chắc chắn rằng nó sẽ cao hơn tất cả những cái loại rau ở hai đầu Nam Bắc. Yeah. Cái này với cái trực quan thôi chúng ta cũng dễ nhìn thấy. Bởi vì ví dụ như cái rau quế đi của miền Bắc hay miền Nam thì chúng ta thấy lá nó rất là to. Yeah. Hương nó sẽ không đậm như cái loại rau quế của trà quế, nó rất nhỏ nhưng mà nó rất là đậm hương. Đúng rồi. Chỉ bằng trực quan chúng ta cũng đã nhìn thấy rồi. Cái mùi thơm cũng rất là khác. Ăn cái vị cũng rất là khác. Tất nhiên nếu mà chúng ta biết trồng nó một cách thuận tự nhiên, hoàn toàn là hữu cơ, thì cái chất lượng rau trà quế nó còn cao hơn nữa. Yeah. Và cái rau là một cái biểu hiện trong những cái loài dược liệu cỏ cây của cái vùng đất này thôi. Và như chúng ta thấy những cái dược liệu ở thượng nguồn và cuối biển đó, nó đã độc đáo như vậy rồi. Yeah. Thì những cái rau củ quả, những cái gì đó hoang dại thôi trên cái dòng sông Thu Bồn này, nó cũng đã chứa đựng một cái gì đó có cái chất lượng. Con nhìn thấy rất là nhiều, mình nói một chút là mất bao lâu để nghệ nhân làm được cái này? Rất là lâu luôn. Cái tiểu thuyết thì dành ra cỡ 1 năm để viết và hoàn thiện nó. Yeah. Sau đó phải mất 3 tháng để vẽ và mất 3 năm để hoàn thiện cái bức phù điêu này. Yeah. Tất nhiên 3 năm đó không phải chúng ta liên tục làm, nhưng mà trong khoảng thời gian 3 năm. Bởi vì khi mà chúng ta làm nó chưa xong thì chúng ta đã giới thiệu cho khách du lịch rồi. Dạ. Bây giờ con đến con nhìn thấy con wow quá. Chú nói thêm một chút về cái này là cái cổng của Hải Vân Quan đúng không chú? Thì tại sao chú lại quyết định bỏ nó vô ở một phần của sông Thu núi Ngọc? Tại vì nó nằm trong cái tam giác thần này. Dạ. Và cái dải Hải Vân nó có một cái vai trò rất đặc biệt đối với cái thời tiết khí hậu của cái vùng đất Quảng Nam Đà Nẵng. Đúng. Đi qua Huế cái là khác hẳn với lại Đà Nẵng liền. Chúng ta quan sát thấy rằng cái đèo Hải Vân nó là một cái bình phong ở phía bắc của Đà Nẵng, Quảng Nam. Và nó có cái vai trò là điều tiết được cái thời tiết cũng như cái khí hậu trong một năm. Cụ thể là cái Tết của cái vùng đất Quảng Nam Đà Nẵng này nó rất là đặc biệt. Yeah. Nó đặc biệt một phần là nhờ cái thời tiết mà chính cái đèo Hải Vân này nó đã góp phần vào. Ví dụ như là tới Tết chúng ta thấy cái nhiệt độ ở Quảng Nam Đà Nẵng bao giờ nó cũng cao hơn ở ngoài Huế 2 đến 3 độ. Và đó là cái thời điểm đầu năm nó thường bị ảnh hưởng những cái đợt không khí lạnh. Thì ở Huế luôn luôn Tết là mưa phùn và gió lạnh. Nhưng qua khỏi cái đèo Hải Vân vào đây thì nó sẽ ấm hơn, bởi vì nhiệt độ nó cao hơn tới 2-3 độ. Nó ấm hơn. Và cái khí xuân ở trên cái vùng đất Quảng Nam Đà Nẵng này nó đậm nét hơn cái khí xuân trong tất cả các cái vùng đất còn lại của lãnh thổ. Yeah.
Bởi vì chúng ta thấy miền Bắc thì mùa xuân thường hay là mưa phùn, giá lạnh, vô tới Huế. Nhưng mà bắt đầu từ qua đèo Hải Vân thì Quảng Nam thì ấm hơn. Mà khi dịch chuyển vô tới Quảng Ngãi, Bình Định á, thì nhiệt độ nó cũng nhích dần lên một vài độ. Đấy. Mà khi nhiệt độ nó nhích lên rồi thì cái khí xuân á, nó bắt đầu nó loãng hơn, nó nghiêng về cái độ nóng nhiều hơn. Đúng rồi. Và vô tới Nha Trang, vô tới trong thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta thấy nó không còn cái khí xuân nào nữa hết, gần như vậy. Và nó là nóng. Con cũng đồng ý là mùa xuân ở quê mình là mát nhất. Không hiểu tại sao năm nào mùa xuân cũng là cái mùa mà khí hậu là đã nhất. Mặc dù nó rất là ít, nó rất là ngắn thôi, nhưng mà đúng như chú nói là xuân hạ thu đông là rất rõ ở quê mình. Chúng ta thấy rằng khi mà cái mùa đông nó âm u, nó rét mướt như vậy, nó làm cho con người giống như là có cái sự co lại. Nhưng mà đến những ngày Tết khi lập xuân đó thì cái ánh nắng mặt trời nó bắt đầu xuất hiện, nó làm cho cái con người trở nên phấn chấn. Và đó là một ký ức tuổi thơ mà chúng ta không thể nào quên được, là cứ đến cái dịp đó là con người chúng ta nói giống như nó nở vậy. Nó giao cảm với đất trời, những cái năng lượng ở bên trong nó được đánh thức lên. Và bắt đầu chúng ta thích trồng hoa, chơi Tết, chúng ta thích sửa sang nhà cửa. Đó, cho nên cái Tết ở Quảng Nam nó rất là đặc biệt. Chú nghĩ rằng nó có cái sự đặc biệt hơn ở những vùng khác, là tâm thức đó nó được giao hòa với cái thiên nhiên. Cho nên mọi người là thích mua sắm Tết nhất, rồi sửa sang nhà cửa, đầu đường trong nhà đều quét dọn rất là sạch sẽ. Và cái không khí đón xuân là nó rất là đặc trưng. Và cái dãy Hải Vân này chính nó tưởng chừng như nó chỉ là một dãy núi thôi, nhưng mà nó tác động đến cái tâm thức của con người vùng đất đó một cách rất là đậm nét vào những cái thời khác như vậy. Và cái Hải Vân Quan này chính là ngày xưa nó là một cái cửa ải, nó nằm trên cái con đường Cái Quan chạy xuyên suốt trên cái dải đất hình chữ S này. Thì ngày xưa mà muốn đi từ phía Bắc mà qua đất của Quảng Nam thì buộc phải đi qua cái cửa ải này. Ngày nay thì thông hầm rồi thì nó đơn giản, nó chỉ cần là một di tích thôi. Để hồi nãy nói về cái vai trò của Hải Vân thì chú có viết một bài nó đầy đủ về cái vai trò của dãy Hải Vân và cái Tết của cái vùng quê của Quảng Nam nó đặc biệt như thế nào.